Xin chào quý vị và các bạn đã đến với Huế TV. Hôm nay chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn một thắng cảnh nổi tiếng của xứ Huế, đó là dòng sông Hương. Huế không chỉ gắn với vẻ đẹp cổ kính của những đền chùa, thành quách, lăng tẩm mà còn nổi tiếng với dòng sông Hương thơ mộng. Cùng với núi Ngừ, sông Hương chính là hồn cốt, là tinh thần của xứ Huế. Sông Hương có hai nguồn chính, đều bắt nguồn từ dãy núi Trường Sơn, hợp lưu từ dãy Tạ Trạch dài khoảng 67 km và dòng Hữu Trạch dài khoảng 60 km tại ngã ba Bằng Lạng và chảy qua thành phố Huế. Từ ngã ba Bằng Lạng đến cửa sông Thuận An, sông Hương dài 33 km, mực nước chảy chậm nên mới có câu thơ: con sông dùng dần, con sông không chảy, sông chảy vào lòng nên Huế rất sâu. Sông Hương tựa như trục xương sống chia ra hai bờ Bắc Nam của thành phố Huế, nối liền với nhau bởi những cây cầu, nhưng nổi tiếng nhất là cầu Trường Tiền. Sông Hương được cho là rất đẹp khi chiêm ngưỡng nó từ nguồn và khi nó chảy quanh các chân núi, xuyên qua các cánh rừng rậm của hệ thực vật nhiệt đới. Con sông chảy chậm qua các làng mạc như Kim Long, Nguyệt Biều, Vị Già, Đông Ba, Gia Hội, Chợ Dinh, Nam Phổ, Bao Vân. Nó từng là nguồn cảm xúc của du khách khi họ đi thuyền dọc theo dòng sông để nhìn ngắm phong cảnh và lắng nghe những điệu ca Huế truyền thống. Lịch sử tên gọi của sông Hương. Theo các sách cổ, trước khi mang tên sông Hương, con sông này tùy theo thời gian có nhiều tên gọi khác nhau. Sách Dư Địa Chí của Nguyễn Trãi năm 1435 viết là sông Linh. Sách Ô Châu Cần Lộc do Dương Văn An nhuận sắc vào năm 1555 viết sông là sông Kim Trà, Kim Trà Đại Giang. Sách Phủ Biên Tập Lục của Lê Quý Đôn gọi sông Hương Trà, Hương Trà Nguyên. Từ nhiều tài liệu khác cho biết sông Hương đã từng mang tên sông Lô Dung, sông Dinh, sông Yên Lục. Từ năm 1469, dưới thời Lê Thành Tông, Kim Trà là tên của một huyện ở Phụ Thiệu Phong thuộc Thừa Tuyên Thuận Hóa. Đến khi Đoan Quốc Công Nguyễn Hoàng vào trấn thủ Thuận Hóa năm 1558, huyện Kim Trà được đổi tên là Hương Trà. Dòng sông Hương là dòng sông của thi ca nhạc họa. Từ lâu, dòng hương giang êm đềm đã tạo nên những cảm hứng cho những tác giả, nhất là thi sĩ và nhạc sĩ. Nhạc sĩ Phạm Duy có những câu hát nổi tiếng về dòng sông Hương: tôi yêu những dòng sông Trường, biết ai tình ở dòng sông Hương, tình ca năm 1953, hay người về chưa ghé sông Hương đã nghe tiếng gọi đôi đường đắng cay, Trường ca con đường cải quan. Bên cạnh đó, sông Hương cũng là cảm hứng cho nhạc sĩ Phạm Duy khi viết những ca khúc hẹn hò, hội tình trương chi. Nhạc sĩ Phạm Đình Chương chọn sông Hương để đại diện cho miền Trung ca khúc Tiếng Sông Hương. Trong trường ca hồi Trùng Dương rất nổi tiếng của mình, sông Hương cũng được nhắc đến trong những lời bài hát Ai Ra Xứ Huế sáng tác bởi nhạc sĩ Duy Khánh. Ai ra xứ Huế thì ra, ai về là về núi Ngừ, ai về là về sông Hương. Nước sông Hương còn vướng chưa cạn, chim núi Ngừ tìm bạn chưa về. Của nhạc sĩ Nguyễn Đồng Tào thì viết: sông Hương hóa rượu ta đến uống, ta tỉnh đền đài ngã như say. Nhà văn Hoàng Phục Ngọc Tường với bài bút ký Ai Đã Đặt Tên Cho Dòng Sông đã cái người dòng sông Hương như một biểu tượng của Huế và được đánh giá là đoạn văn xuôi đầy chất thơ về sông Hương. Ngắm đăng chiều hoàng hôn trên dòng sông Hương, hay những hình ảnh hoa đăng dập dình văng vẳng dòng hò xứ Huế, nhạc hoa là những nỗi nhớ của bao thế hệ. Vẻ đẹp sông Hương đã đi vào thi ca nhạc họa, nhưng chỉ khi bạn tự mình trải nghiệm thì mới có thể cảm nhận được trọn vẹn sự thơ mộng huyền ảo của dòng sông này. Sông Hương hiền hòa chảy quanh năm trong thành phố luôn là điểm đến không thể bỏ qua cho những du khách khi đặt chân đến Huế. Nếu các bạn thấy video có ý nghĩa, xin đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi. Xin cho một like, một share. Xin chân thành cảm ơn các bạn.